20 năm trước Vô Danh đang hồi hưng thịnh. Dưới trướng có 3 nô bộc võ nghệ cao cường tung hoành giang hồ. Sau đó ái thê của Vô Danh chết thảm. Vô Danh hụt hẫng thối chí quyết định giả chết quy ẩn. 3 nô bộc một giả trung thành vốn muốn đi theo cùng, nhưng Vô Danh không muốn sự bất hạnh của mình làm ảnh hưởng đến họ, nên dứt khoát nói lời từ biệt, đường ai nấy đi. 20 năm nay giữa họ không hề có chút liên lạc nào. Lão nhân trong lòng nghĩ chủ nhân nhất thời thối chí ắt sẽ có ngày tái xuất giang hồ. Do đó mà ngày đêm chờ đợi Vô Danh, đề phòng khi chủ nhân có việc sai khiến ông ta ngày đêm luyện công. 20 năm qua Long Bá Quyền và Long Ngâm Khí đã đạt cảnh giới phi phàm. Lẽ ra ông có thể độc bá một phương, nhưng sợ phiền phức chủ nhân nên cứ mai danh ẩn tánh nên ít người biết đến. Dù cho Vô Danh kiên quyết mai danh ẩn tánh thì 3 nô bộc cũng không vì thế mà giảm lòng chung. Kiếm Thần nhìn thấy cảnh này trong lòng cũng có chút tiếc nuối cho ông ta. Chủ nhân của ông ta là ai vậy? Là sư phụ tôi. Có thể khiến một cao thủ như thế một giả trung thành, ắt sư phụ huynh phải hiển hách một thời. Nghe Sở Sở nhắc tới như vậy trong lòng Kiếm Thần ngậm ngùi. Sụt sùi trả lời. Sai, sư phụ tôi vô danh vô tánh. Chỉ là một người bình thường thôi. Dù thế nào thì ông ấy chắc cũng có chỗ hơn người. Muội muốn gặp ông ấy quá. Từ khi ẩn tích, Vô Danh không muốn gặp ai. Nhưng Sở Sở nói vậy làm Kiếm Thần lộ ra vẻ khó xử. Đang lúc không biết trả lời sao, Kiếm Thần chỉ còn cách đưa mắt nhìn lão nhân đang ở trên biển. Hào khí của lão nhân giờ đây mất hết. Ông ta đứng buồn bã mặc cho sóng biển đánh vào người. Phong Vân, hôm nay hai người buộc ta phải khai thông tam phân thần chỉ cảnh giới cao nhất. Hùng Bá nói rồi vận kình vào tay bên này chưởng vào tay bên kia. Máu tươi tức thì bắn ra tung tóe. Tại sao ông ta lại tự làm khổ mình như vậy? Thấy Hùng Bá tự làm mình bị thương, Nhiếp Phong kinh ngạc không hiểu gì cả. Ngược lại Bộ Kinh Vân chỉ lo diệt địch báo thù, chẳng tỏ vẻ gì trước tất cả mọi việc trước mắt. Lão thất phu này công lực cao thâm khó lường. Hãy cẩn thận. Lão phu tự đoạn 2 ngón tay là để dồn quy nguyên khí vào 3 ngón còn lại, phát huy đến mức tối đa uy lực của tam phân thần chỉ. Trong tiếng thét 3 luồng sáng đỏ, lục, lam từ 3 ngón tay phóng ra. Tam phân thần chỉ sau khi Hùng Bá chặt bỏ 2 ngón tay quả nhiên uy lực tăng lên gấp bội. Nó mang theo sóng cuồn cuộn ào ạt tấn công về phía hai người. Đòn quyết tử này của Hùng Bá không thể coi thường. Để đệ đi thăm dò thực hư trước. Nhiếp Phong nói rồi cầm Tuyết Ẩm đao lên múa mấy đường. Xuất chiêu Ngạo Hàn Lục Quyết. Hàn khí tỏa ra lập tức biến con sóng thành núi băng kiên cố như lũy thép thành đồng. Nhưng tam phân thần chỉ không có chỗ nào là không phá được. Tiếng Hùng Bá phá băng không ngớt bên tai. Miếng băng bay như mưa vào hai người Phong Vân. Miếng băng sắc như dao chém đứt da thịt hai người. Bộ Kinh Vân bất chấp tất cả hiên ngang vung kiếm tiến lên. Nhiếp Phong cũng từ phía sau ra chiêu tiếp nối. Bỗng gương mặt của Bộ Kinh Vân lộ vẻ lo lắng. Vì sau khi xuất chiêu xong đã không nhìn thấy Hùng Bá ở đâu. Thì ra Hùng Bá đã ẩn mình dưới nước. Từ dưới nước Hùng Bá liền xuất chiêu tam phân thần chỉ vào hai người Phong Vân. Đòn đánh bất ngờ, may sao lưng Nhiếp Phong có đeo vỏ đao nên tránh được hơn nửa kình lực. Nhưng Bộ Kinh Vân bị hứng lấy hết. Cơ thịt như muốn vỡ tung, máu tuôn tại chỗ. Tam phân thần chỉ đẩy Phong Vân lên tuốt trên không. Hùng Bá đắc thế không tha người, như chớp lao ra khỏi mặt nước thi triển cước pháp. Bão Vũ Cuồng Phong. Bão Vũ Cuồng Phong được Hùng Bá sử ra không chừa chỗ cho Phong Vân hít thở. Đầu óc hai người quay cuồng. Không biết đã trúng bao nhiêu chiêu. Đang trong thế yếu, Phong Vân tâm ý tương thông. Đao kiếm giao kết. Tiếng va chạm cứ duy trì mãi như muốn xông phá 9 tầng mây. Hai loại thần binh, một chí hàn, một chí nhiệt chạm nhau, tạo nên một luồng sức mạnh kinh hồn đẩy lui Hùng Bá. Ở thôn Phụng Khê hai người từng hợp bích tạo ra sức mạnh khó tin. Này hai người liên thủ khiến Hùng Bá lo sợ lắm. Đằng xa trên núi của Bái Kiếm Sơn Trang cũng có người đang theo dõi cuộc tử chiến của sư đồ họ. Thấy Bộ Kinh Vân lâm vào thế yếu, Ôn Nô và Lãnh Yên vô cùng lo lắng. Hùng Bá võ công cai thế.
Không hổ danh là đương kim thiên hạ đệ nhất cao thủ. Không biết chủ nhân có ứng phó nổi không? Yên tâm đi. Tuyệt thế hảo kiếm đã sinh ra thì tuyệt đối không thất bại đâu. Đó là cái gì vậy? Sức mạnh mà phong vân hợp bích tạo ra đủ kinh thiên động địa. Quỷ khốc thần sầu. Chấn động tạo ra thiên biến trước giờ chưa từng có. Lốc vòi rồng. Hai đứa nó hợp bích bù đắp chỗ khuyết của nhau. Khí thế tràn trề. Mình đây tuy công lực đạt tới đỉnh cao nhưng khó duy trì lâu. Xem ra phải tìm cách tốc chiến tốc thắng. Hùng Bá nghĩ rồi vận chân khí lên cực điểm. Một luồng sáng từ 3 ngón tay phóng ra. Đan sen tạo thành một quầng tròn. Đó là đòn quyết tử sau cùng. Ở bên này Phong Vân bị thương khá nặng, lộn người rơi xuống thuyền. Đám người Cự Kình Bang bên chiếc thuyền kia lập tức giương cung bắn. Phản xạ khi bị tấn công, Bộ Kinh Vân dùng hai tay nắm chặt tuyệt thế hảo kiếm. Bộ Kinh Vân trong tiếng hét oai dũng giơ tuyệt thế hảo kiếm lên cao. Một cảnh tượng dị thường khiến đám lâu la hết sức bất ngờ. Mưa tên đang lao tới bỗng rơi xuống lộp đột. Thì ra tất cả các mũi tên đã bị tuyệt thế hảo kiếm hút hết. Trong phút chốc hấp lực do tuyệt thế hảo kiếm sinh ra tụ họp khí lưu và sức mạnh của trời đất, tạo thành một cột gió xoáy vô cùng mãnh liệt. Nhiếp Phong ở cạnh bên đột nhiên mất dạng như đã hòa vào tuyệt thế hảo kiếm. Cột xoáy càng mạnh, gió xoáy thổi văng hết đám lâu la trên thuyền. Nhìn thấy lốc xoáy hướng về phía mình, Hùng Bá thất kinh liền vận kình hộ thân. Lốc vòi rồng quét qua người Hùng Bá tiến về phía Phong Vân. Trong chốc lát lốc vòi rồng cùng Phong Vân hòa thành một thể. Sức mạnh ngùn ngụt tăng lên. Sức mạnh này đã phát huy tới cảnh giới ma kha vô lượng. Oai lực mà tuyệt thế hảo kiếm phát ra đủ để khai thiên lập địa. Hai thủ kiếm nô mừng vui tột đỉnh. Sức mạnh của lốc vòi rồng phá tan tất cả mọi thứ trên đường đi của mình. Thiếu gia, người xem kìa. Trên mặt biển lốc vòi rồng như hóa thành một con mãnh long uốn lượn vụt lên 9 tầng mây. Cảnh tượng vô cùng kỳ vĩ. Hùng Bá thấy vậy cũng lập tức có ngay hành động. Hùng Bá vận tam phân quy nguyên khí lao tới đánh liều. Con rồng bỗng quay đầu xuống há miệng nuốt lấy Hùng Bá. Cả ba người đều bị cuốn vào vòng xoáy của vòi rồng. Sức mạnh làm cho cả sóng biển như gào thét điên cuồng. Sóng biển cuồn cuộn dâng lên ào ạt đạp vào bờ Bái Kiếm Sơn Trang. Đám người trên núi vội vàng tránh né. Sức mạnh gió xoáy vô cùng kinh khiếp. Tựa như muốn hủy diệt vạn vật trong trời đất và mọi ân oán của thế gian. Sau trận chiến kinh thiên động địa mọi thứ lại trở nên im ắng. Bên bãi đá đối diện với Bái Kiếm Sơn Trang, một con thuyền của Cự Kình Bang bị cuốn dạt vào bờ. Trên bãi đá có một người đang ngâm mình trong nước cạn. Người run khe khẽ xem ra vẫn chưa chết. Hôm nay ông ta đã hoàn toàn thảm bại. Khí khái của kẻ làm vua ngày nào đã biến mất. Ông ta chính là Hùng Bá. Hùng Bá lúc này thương tích trầm trọng. Cảm giác gục ngã trùm lấy toàn bộ tinh thần lẫn thể xác. Nhưng ông ta cứ cố gắng đứng dậy. Ngay lúc này một lưỡi kiếm lạnh băng kề sát cổ. Hùng Bá, ân oán giữa chúng ta hôm nay chấm dứt. Cổ kề lưỡi kiếm nhưng Hùng Bá vẫn không mất đi khí độ của kẻ từng đứng trên thiên hạ. Bộ Kinh Vân, ngươi sẽ không giết ta đâu. Hừ, ta đợi ngày này đã hơn 10 năm, tại sao lại không giết? Đi chết đi. Ngừng tay. Lúc này Nhiếp Phong đột nhiên đưa đao cản lấy. Chỉ khi Nhiếp Phong và ngươi hợp lực mới có thể đánh bại lão phu. Chính bởi Nhiếp Phong ở đây y sẽ không để ngươi giết ta đâu. Tại sao? Huynh xem bên kia kìa. Bộ Kinh Vân nhìn lên chỉ thấy trên thuyền đang đứng hai người. Một người là Đồ Dã Cự Kình Bang. Còn người kia chính là Tần Sương. Mau thả Hùng Bang chủ ra. Vân sư huynh. Ta không thể bỏ mặc đại sư huynh được. Không sai. Ở thôn Phụng Khê nó từng hy sinh hai tay để cứu các ngươi. Vân sư đệ, hãy vì Khổng Tử mà giết lão thất phu ấy đi. Đừng lo cho ta. Phong sư đệ mau tránh ra. Dù phải hy sinh tất cả hôm nay tuyệt đối không ai có thể ngăn cản ta giết Hùng Bá. Đêm. Trăng thanh. Không sao. Trong một con hẻm chật hẹp văng vẳng đâu đó tiếng hồ cầm làm khung cảnh vào thu này càng thêm ảm đạm thê lương.
Một lão nhân gầy đang ngồi bên bàn gieo quẻ, tựa như đang đợi khách tới xem quẻ. Đầu bên này con hẻm mấy đứa trẻ lang thang đang đánh nhau, giành lấy một đồng tiền rơi trên đất. Gió thu thổi từng cơn như oan hồn ai đang kêu réo thảm não. Gió đêm thổi tung từng chiếc lá. Một bóng người nhẹ lướt theo ngọn gió, đạp lên lá khô bước vào con hẻm nhỏ. Người này dáng dấp uy nghi khác người. Đám trẻ vừa thấy đã vội dừng tay lại. Một đứa nhóc giang khóc cũng nín bặt, tròn mắt đứng nhìn. Kỳ lạ thay, đứng trước người này không ai dám tỏ ra hùng hổ, mà cũng không ai tỏ ra là người nhu nhược hèn yếu. Bỗng đầu dây đàn đứt đoạn. Tiếng dây đàn đứt nghe tắc nghẹn thê lương. Người ấy lẳng lặng tới ngồi xuống trước bàn của lão nhân. Đàn đứt dây chẳng phải là điềm lành, ý báo không may sẽ tới. Thì ra người không may 20 năm trước tôi từng gặp đã tới. Bán tiên. Dưới ánh sáng lập lòe của ngọn đèn, gương mặt quen thuộc mà bất phàm của người đó hiện ra. Tiền bối vẫn còn nhớ tôi ư? Mắt lão tuy mù nhưng có thể cảm nhận được khí khái anh hùng riêng của ông. Diễm phúc cho tôi có duyên được gặp đến 2 lần. Tôi cũng không ngờ tiền bối vẫn còn ở đây. Sinh mạng vô thường, tôi còn được ở nơi này xem hung kết cho người khác, cũng chưa hẳn không phải là điều hạnh phúc. Nghe bán tiên nói, người này không đáp lời, tựa như đang nghiền ngẫm hàm ý trong câu nói đó. Tiền bối nói đúng. Đáng tiếc 20 năm trước ông không nghĩ như vậy. Năm đó thanh danh ông hưng vượng. Tôi đoán tất cả như hoa đàm vừa nở đã tàn nên sớm rửa tay. Tôi cuối cùng đã mượn cái chết thoái ẩn. Đáng tiếc lại là sau khi thê tử bị thảm sát. Đáng tiếc. Không ngờ hiển hách nhất thời nhưng lại u tịch nửa cuộc đời. Hư danh ấy để làm gì? Như vậy khác nào vô danh. Mấy lời của bán tiên làm người này vô cùng xúc động. Ông ta khẽ gật đầu. Hữu danh, vô danh. Đã mượn cái chết thoái ẩn lẽ ra trong lòng phải như nước ngừng chảy. Vậy cớ gì lại tìm tới nơi này? Gần đây trong lòng tôi không yên. Giống như điểm năm xưa thê tử bị giết. Không biết là hung hay kết. Tôi đoán cho một chữ vậy. Đàm. Danh lợi trên thế gian vốn như hoa đàm mới nở đã tàn. Chữ đàm này dưới Nhật là vân. Đàm còn có nghĩa là mây mù dày đặc. Dưới Nhật là vân, ý nói nội Nhật hôm nay ông sẽ gặp vân. Người tên có một chữ vân này cũng là một người cô độc. Y chỉ sẽ mang lại chết chóc cho thế gian. Cuộc sống ẩn cư 20 năm qua của ông sắp kết thúc. Lòng tôi đã chết. Không còn muốn can thiệp chuyện phân tranh làm sao để tránh được. Không có cách nào tránh được. Bây giờ là lúc một con đường đi khác của ông thật sự bắt đầu. Mong sao tôi có thể gặp lại ông lần thứ 3. Một người chết vốn đã vô danh vô tánh. Vận mệnh ông cứ moi ông ta ra khỏi nấm mồ. Rốt cuộc là số phận muốn cho ông ta làm lại cuộc đời mới hay khiêu chiến ông ta. Phong vân hợp bích đạt tới ma kha vô lượng tạo nên lốc xoáy vòi rồng đánh bại Hùng Bá. Bộ Kinh Vân đang muốn chém chết Hùng Bá thì đột nhiên Đồ Giã đem Tần Sương ra uy hiếp. Nhiếp Phong buộc lòng rút đao ngăn cản Bộ Kinh Vân. Trước mắt là cơ hội ngàn năm có một. Bộ Kinh Vân không muốn bỏ qua. Phong vân quay ra đánh nhau. Nhân lúc hỗn loạn Hùng Bá lặn xuống nước bỏ trốn. Bộ Kinh Vân nhìn thấy Hùng Bá đã bỏ đi xa. Lòng biết khó lòng đuổi kịp đành hạ kiếm thu chiêu. Phía bên này Đồ Giã thấy Hùng Bá bỏ chạy lập tức kẹp lấy Tần Sương định bỏ chạy theo. Nhưng Nhiếp Phong nhanh như chớp chặn ngay trước mặt. Đừng qua, nếu không ta giết y. Ngươi chỉ là con rối của Hùng Bá. Nếu ngươi không làm hại sư huynh ta lập tức bỏ qua. Ngươi bỏ qua nhưng Bộ Kinh Vân sẽ không tha cho ta. Quả thực Bộ Kinh Vân đang bước tới chiếc thuyền. Vẻ mặt đầy sát khí. Không ai tin rằng anh ta có lòng từ tâm. Mặt nước bỗng nhiên nổi sóng. Bọt văng tung tóe. Thì ra Thất Hải Long Vương đã dẫn Kiếm Thần và Sở Sở cưỡi cá voi tới. Vừa gần đến bờ, Long Vương lập tức phóng người lên. Sở Sở cô nương nắm chặt tay tôi. Là sư phụ. Được cứu rồi. Đồ Giã vừa thấy Long Vương lòng nghĩ cứu binh đã tới. Nào ngờ bị tát tai như trời giáng. Nhiếp Phong nhân lúc này lao người tới. Xoay mình nhanh lẹ mang Tần Sương tới chỗ an toàn.
Tiểu tử này còn trẻ mà khinh công đã kinh người. Đại sư huynh vô sự rồi. Không ngờ chúng ta lại còn có cơ hội trùng phùng. Thật ra trong khoảng thời gian này ngày nào ta cũng bị dày vò. Ta cố sống là muốn tận mắt thấy Hùng bá chết. Ai dè không được như Sở nguyện. Thật là đáng tiếc. Bộ Kinh Vân lúc này mặt tái như người chết, ánh mắt không còn chút sinh khí. Nhiếp Phong biết khi nãy ngăn Bộ Kinh Vân giết Hùng bá khiến Bộ Kinh Vân đau khổ. Trong lòng cũng có ý hối lỗi. Vân đại ca, huynh không sao chứ? Muội nhớ huynh quá. Sắc mặt huynh sao lạ vậy? Thực tế tuy hai người bị cá voi nuốt, nhưng Nhiếp Phong không hề lo lắng. Bởi võ công kiếm thần không phải tầm thường. Đồ dã nhân lúc mọi người không để ý định lén bỏ đi. Đứng lại. Vừa nghe dứt lời một cái tát tai nữa lại tới. Ta dạy người thế nào? Tại sao lại giúp kẻ gian tà làm điều bạo ngược? Sư phụ, nếu con không giúp Hùng bá thì làm sao có thể lợi dụng thiên hạ hội tìm tung tích kẻ sát nhân? Long Vương nghe xong giật thót người. Tựa như có chuyện gì bí mật. Ông ta liếc nhanh về phía mấy người kia. Long Vương, anh ta bị bắt buộc thôi, thả anh ta đi. Súc sinh, mau đi bắt Hùng bá về đoái công chuộc tội. Không cần đâu. Chuyện của tôi báo thù không cần nhờ cậy ai hết. Sư phụ, y chính là Bộ Kinh Vân mà Hùng bá đang truy sát. Cũng là tên ma đầu gần đây. Trẻ tuổi như vậy mà đã khiến Hùng bá mất ăn mất ngủ. Quả là anh hùng. Tiểu huynh đệ, cậu thật sự muốn giết người ư? Câu nhỏ này đã được hỏi đi hỏi lại nhiều lần. Bộ Kinh Vân không muốn trả lời mà cũng không cần thiết phải trả lời. Khinh Giác vẫn không thay đổi tính tình. Vân đại ca, huynh đang chảy máu kìa. Tuy Sở tỏ ra lo lắng nhưng Kinh Vân lại không thèm để ý. Sở không cầm được sự thất vọng. Cô ta cảm thấy hơi tủi thân. Vân đại ca, huynh sao thế? Thì ra Bộ Kinh Vân do kịch đấu liên tục nên đã mệt mỏi rã rời. Nhờ ý chí phục thù mà cố cầm cự đến giờ. Công bà, một người bạn của chúng tôi đi giữa đường bị bạo bệnh. Không biết có thể nghỉ nhờ không? Nhà chúng tôi chật hẹp e rằng không có chỗ. Bộ Kinh Vân giờ đang bất tỉnh, toàn thân khô cứng nóng như lửa. Nước tới đây. Bà cảm ơn bà, để cháu. Sở cẩn thận dùng khăn xấp nước lên mặt của Bộ Kinh Vân. Ai ngờ nước vừa chạm tới mặt đã bốc thành hơi bay đi hết. Nhìn thấy cảnh này, Kiếm Thần và Tần Sương lo lắng vô cùng. Vân sư đệ thể trạng phi thường, sao vẫn chưa tỉnh? Theo đệ thấy Vân sư huynh có thể cầm cự quá độ trong lúc đối phó Hùng bá. Theo lý dù thể chất có suy nhược mà được phục huyết bồ đề vào thì cũng bình phục. Xem ra chuyện không đơn giản rồi. Cha, Vân đại ca làm sao mới xông phá được Ba Tiêu Huyền Quan? Muốn phá Ba Tiêu Huyền Quan buộc phải dựa vào ý chí kiên cường của bản thân. Không ai có thể giúp được. Khi phá được Ba Tiêu Huyền Quan, máu trên cánh tay Kỳ Lân sẽ lan tỏa khắp toàn thân. Nếu không thích nghi được sẽ bị thiêu thân mà chết. Sở cô nương đã mệt rồi, để tôi chăm sóc thay cho. Không cần đâu, cứ để cho tôi. Huynh xem, huynh ấy dù mê man mà tay vẫn nắm chặt kiếm. Thanh kiếm này và vận mệnh của huynh ấy đã hòa thành một, thể hiện hy vọng báo thù của huynh ấy. Chỉ khi nắm chặt kiếm huynh ấy mới thật sự được sống. Vậy mà huynh đã vì cứu tôi mà bỏ kiếm, cũng như từ bỏ sinh mạng. Tôi nhất định phải cứu huynh ấy. Kiếm Thần nhìn thấy Sở quan tâm đến Bộ Kinh Vân như thế thì cảm kích vô cùng. Các vị, tàu ngựa đã dọn dẹp xong xuôi, mọi người có thể nghỉ ngơi. Do nhà nhỏ hẹp, trừ Bộ Kinh Vân được Sở chăm sóc nghỉ trong nhà. 3 người còn lại phải nghỉ tạm ngoài tàu ngựa. Trải qua nhiều ngày bôn ba, Kiếm Thần mệt mỏi chốc lát đã ngủ ngay. Tần Sương canh gác phòng kẻ địch tấn công. Hai huynh đệ hiếm khi được dịp trùng phùng. Nhiếp Phong ngồi cạnh Tần Sương tâm sự. Đại sư huynh, ngày hôm đó trong trận chiến ở thôn Phụng Khê, huynh vì cứu tụi đệ mà hy sinh 2 cánh tay. Đệ thật lòng không biết báo ân ra sao. Cần gì phải nói tạ ơn. Tấm thân tàn này còn giữ được tới ngày hôm nay thật ra cũng nhờ vào hai đệ.
Bởi vì Hùng bá kiêng kỵ đệ và Vân sư đệ, cho nên mãi không dám giết huynh, mà dùng huynh làm bùa hộ thân cho hắn. Từ khoang thuyền nhìn thấy hai đệ vứt bỏ hiềm xưa, cùng nhau hiệp sức đối phó Hùng bá. Huynh thật lòng cảm thấy được an ủi. Đại sư huynh, thực ra Vân sư huynh luôn cảm thấy áy náy đối với huynh. Ta hiểu, nếu không đệ ấy sẽ không vì ta mà do dự khi giết Hùng bá. Và lại tình yêu mà Bộ Kinh Vân dành cho Khổng Tử huynh đây sao sánh kịp. Do vậy từ cái chết của Khổng Tử thù hận giữa hai huynh cũng theo cô ấy mà đi. Nhiếp Phong nghe xong cảm thấy vui mừng khôn xiết. Tốt quá! Thế thì khi Vân sư huynh tỉnh lại ba huynh đệ ta có thể trò chuyện thoải mái rồi. Hùng bá muốn phân hóa chúng ta nhưng ai dè lại thế này. Chắc lão sẽ tức lắm đấy. Hai người cười thật thỏa chí như chưa bao giờ được cười vậy. Lần này nhìn thấy Hùng bá chưa chết ta thật lo cho Vân sư đệ. Sao? Ta coi sóc đệ ấy từ khi đệ ấy mới vào Thiên Hạ Hội. Do vậy ta rất hiểu đệ ấy. Nhưng đệ ấy từ sau cái chết của Khổng Tử mà rời khỏi Thiên Hạ Hội. Mỗi khi gặp lại đệ ấy ta thấy sát khí của đệ ấy càng lúc càng nặng. Giờ đây trong tay đệ ấy lại có thêm thần binh. Sau này vì truy sát Hùng bá mà sẽ gây tai ương cho nhiều người. Một khi đệ ấy không kiềm chế được e rằng sẽ thành ma. Nhiếp Phong thở ra một tiếng ngẩng mặt lên trời đồng cảm với sự kiến giải của Tần Sương. Ta từng thấy hai đệ phong vân hợp bích. Cảm thấy rằng chỉ có đệ mới ngăn được đệ ấy cuồng sát. Nhiếp Phong biết Tần Sương tính tình khoan dung nhân hậu. Vậy mà chuyện ân oán giang hồ còn khiến anh ta cầm đao giết người. Huống chi là Bộ Kinh Vân. Đại sư huynh. Đệ hiểu. Đệ sẽ cố hết sức. Ô, có người à? Đại sư huynh khoan đã. Trong bụi cây là bằng hữu của đệ. Ta biết mi đói rồi. Đợi một lát đi ta sẽ mang đồ ăn tới cho. Bằng hữu của đệ đã tới rồi thì sao không giới thiệu với huynh? Đại sư ca bỏ qua cho. Vị bằng hữu này không tiện gặp mặt. Đệ yên tâm. Bằng hữu của đệ cũng tức là bằng hữu của ta. Đệ đi tìm thức ăn đi để ta qua chào hỏi. Tại sao Phong sư đệ lại có loại bằng hữu này? Tại sao lâu thế mà vẫn chưa quay lại nhỉ? Mấy ngày qua đi Bộ Kinh Vân vẫn hôn mê bất tỉnh. Đám người Kiếm Thần tiếp tục ở lại nơi này. Kiếm Thần cũng đưa ngân lượng cho hai vợ chồng chủ nhà để tạ ơn. Nhưng họ là người tốt bụng chứ không phải loại tham tiền. Sở Sở vẫn ngày đêm cực khổ chăm sóc Bộ Kinh Vân. Nhưng Bộ Kinh Vân vẫn không có dấu hiệu khởi sắc. Đáng lo hơn cả là chỗ da bị cháy trở nên đen xì và khô khốc. Nhìn thấy Sở Sở suốt ngày mặt mày ủ rột. Kiếm Thần ngoài lo lắng cho Kinh Vân còn có cảm giác khác. Ở lại nơi này đã mấy ngày Kiếm Thần cũng phải về phụng mệnh sư phụ. Thế nên chỉ còn cách ngậm ngùi cáo biệt. Kiếm Thần để muội tiễn huynh một đoạn. Được. Kiếm Thần khí độ bất phàm là nhân tài hiếm có. Thật không hổ danh là truyền nhân của anh hùng kiếm. Đáng tiếc anh hùng trước sau vẫn không qua được ải mỹ nhân. Mấy ngày qua bận lo chăm sóc Vân đại ca chưa có dịp nói lời tạ ơn với huynh. Chuyện nhỏ thôi có đáng gì đâu. Hôm nay chia biệt không biết bao giờ mới gặp lại được mọi người. Yên tâm đi. Huynh cho muội biết nơi ở đợi khi Vân đại ca tỉnh sẽ đến tìm huynh. Hơn nữa muội cũng rất muốn gặp mặt sư phụ huynh. Muội muốn gặp sư phụ ta. Không lẽ huynh không hoan nghênh? Kiếm Thần biết Vô Danh không muốn gặp người ngoài. Nhưng khó từ chối trước thịnh tình của Sở Sở. Cáo từ. Đêm. Khi mọi người đã chìm vào giấc ngủ. Bỗng xuất hiện một bóng người đột nhập từ trên mái nhà. Điểm huyệt. Đừng làm kinh động người khác chứ. Kiếm Bẩn. Hế, Vô cô nương chúng ta đã mấy ngày không gặp. Tôi lần này đến là để lấy kiếm thôi. Tay nắm kiếm quá chặt. Không mạnh tay không được. Kiếm Bẩn vẫn chỉ điểm mạnh vào huyệt đạo trên cánh tay Kinh Vân. Cánh tay vừa bị ngoại lực công kích. Bỗng huyết khí vận chảy tạo ra sức mạnh đánh bật tay Kiếm Bẩn ra. Nhưng cánh tay cầm kiếm cũng lơi ra. Ha ha, trai cò đánh nhau ngư ông đắc lợi. Ta đây thông minh tuyệt đỉnh. Lấy được tuyệt thế hảo kiếm mà chẳng khó gì. Đây là nơi nào? Sao lại tối đen như mực thế này?
Nơi đây không hề tối, chẳng qua ông quên mình đã bị mù mà thôi. Đoạn Lãng. Tên tiểu tử này, mi còn làm gì ở đây? Mi to gan ngăn ta giết Bộ Kinh Vân, không sợ cha giết ngươi ư? Mù. Một tay bị phế nguyên khí lại chưa hồi phục. Đừng nói là giết Bộ Kinh Vân. Giờ đây ngay cả giết tôi cũng không xong. Mấy lời này như làm kiếm ma thức tỉnh. Mặt ông ta tái xanh. Mi đưa ta đến nơi này làm gì? Ta muốn ông truyền cho ta đoạn mạch kiếm khí. Đoạn Lãng khẩu xuất cuồng ngôn kiếm ma nghe xong nổi cơn thịnh nộ. Mi có tư cách gì đòi lão phu thâu nạp làm đệ tử? Tiếng hét làm cát đá trên tường rơi xuống. Tôi đâu hề muốn bái ông làm sư phụ. Tôi chỉ là muốn làm một vụ trao đổi với ông. Tại sao lão phu lại phải trao đổi? Bởi vì ông và tôi đều căm hận Bộ Kinh Vân như nhau. Nếu tôi học thành đoạn mạch kiếm khí, nhất định sẽ thay ông giết chết hắn. Vả lại tôi tự thấy tư chất cao hơn ông, có thể đưa đoạn mạch kiếm khí lên cảnh giới tối cao nhất. Hơn thế nữa tôi còn có trong tay Thanh Hỏa Lân kiếm. Thứ duy nhất có thể so sánh với Tuyệt Thế kiếm. Ta sẽ tự tay giết hắn. Mi đừng có vọng tưởng. Bổn thiếu gia không làm khó dễ người khác. Coi như tôi chưa nói gì. Nói rồi Đoạn Lãng đứng dậy bỏ đi. Gió bên ngoài thổi vào khi nóng lạ thường. Phóng mắt nhìn đi, trước mặt là một sa mạc cát vàng mênh mông không một bóng người. Thấy Đoạn Lãng đã bỏ đi, kiếm ma phá tường ra ngoài. Kiếm ma không thấy đường bước tới nên hụt chân té xuống. Kiếm ma hốt hoảng lập tức vận kình toàn thân chuẩn bị tư thế phòng bị. Trượt xuống mấy trượng mới đạp chân xuống đất. Đây là nơi nào? Kiếm ma vừa bước vừa tung trường. Nhưng đi cả nửa ngày mà cũng không chạm dược vật gì. Nên không khỏi hoang mang. Lão phu rốt cuộc đang ở nơi nào? Dù đã hét khô cổ họng vẫn không nghe thấy ai trả lời. Kiếm ma biết rõ nơi này hoang vu không người. Nếu không được tương trợ thì khó lòng đi khỏi được. Kiếm ma trước mặt ông là vực thẳm. Nếu ông bước một bước nữa là tan xương. Kiếm ma nghe vậy vội dừng bước, không dám bước tới. Tiểu tử, người vãn chưa đi à? Tôi đi đây, ông bảo trọng. Khoan đã. Lão phu quyết định trao đổi. Truyền lại cho ngươi đoạn mạch kiếm khí. Ông thức thời đó. Yên tâm đi, vụ đổi trác này ông không lỗ vốn đâu. Đồng cỏ mênh mông gió thổi rì rào. Nơi đồng cỏ mênh mông này có một ngôi mộ đơn độc. Lúc này có ba hán tử bạt cỏ đi tới. Vợ của Vô Danh quả nhiên mai táng ở đây. Đám người này là đệ tử của Khoái Y môn. Sư phụ có lệnh nếu tìm được mộ vợ Vô Danh, thì lập tức moi lấy xương cốt mang về. Một tên đệ tử nói rồi vận kình lực bóp chặt vào tấm bia mộ. Đứa đệ tử này công lực không yếu. Y đã nhổ được kia mộ lên rồi ném ra xa. 20 năm trước, lão tổ của trưởng môn Khoái Y môn từng khiêu chiến Vô Danh. Kết quả thảm bại. Hai mắt bị phế. Ông ta ôm thù nhiều lần phái môn hạ đi quật mộ vợ của Vô Danh để rửa hận. Bia mộ bị vứt vào bãi cỏ lau tùm. Một người nhẹ nhàng đỡ lấy. Người này chính là Vô Danh. Gương mặt ông ta không khác gì 20 năm trước. Chỉ có điều nỗi buồn không hiện rõ trên gương mặt, mà đã lặng khắc vào lòng. Mấy ngày gần đây do tâm trạng bất an, nên Vô Danh mới tìm tới mộ vợ. Thực ra là đã quyết lòng lãnh thế, nên mấy năm nay ông đã không tới nơi này. Nay về lại nơi xưa mà gặp kẻ thù đào mộ, lòng đau quặn thắt. Nhưng ba tên đệ tử không tìm thấy cái xác nào bên dưới mộ. Thì ra 20 năm trước khi tin Vô Danh chết loan đi, một số kẻ đã tới bốc mộ rửa hận nhưng đã không thấy xác. Không rõ là ai đã cướp đi. Kỳ lạ là sau mỗi lần bia mộ bị phá lại được dựng lên, tất cả là do nô bộc và bằng hữu của Vô Danh làm. Này, ông có nghe thấy gì không? Không có. Không, tôi cảm giác bên kia có gì đó. Để tôi qua xem thử. Chuyện gì vậy? Tên này quay đầu nhìn lại thấy hai tên kia té ngã. Đang lúc kinh sợ bỗng cảm giác hai yếu huyệt ở cùi trỏ bị một sức mạnh lạ điềm vào. Đồng thời lúc này cán cuốc như có áp lực đè nặng. Tiếp đến người mềm nhũn ra tức thời quỳ xuống. Đầu cũng bị dập mạnh xuống đất.
Ba tên đệ tử khoái y môn đều bị sức mạnh vô hình tấn công. Chúng quỳ mọp xuống đất. Lúc ba người ngẩng đầu lên thì thấy bia mộ đã cắm lại như cũ. Kẻ nào tấn công chúng ta vậy? Không biết nữa. Tôi không nhìn thấy gì. Vậy không lẽ là ma? Nương tử. Sinh thời ta đã làm liên lụy tới nàng. Không ngờ sau khi chết nàng cũng không được yên nghỉ. Ta thật có lỗi với nàng. Vô Danh trong lòng luôn luôn day dứt. Ông ta tuy từng xưng bá một thời, nhưng kẻ thù giết vợ ông là ai cũng không biết. Đang lúc đau buồn ông ta cảm giác có một người quen thuộc bước tới gần. Hay quá! Không ngờ lại được gặp chủ nhân ở đây. To be continued.